Hồi xưa, cô gái ấy không chỉ bỏ qua cuộc sống sung túc ở thành phố, mà còn dẫn cả cháu trai đến vùng quê nghèo khó nhất để xuống nông thôn nữa. Nghe được chuyện này, anh cả tức đến bốc khói luôn. Sao giờ em tự quyết định ghê thế hả? Hủy hôn, xuống quê mà chẳng thèm viết thư bàn bạc với người nhà. Anh cả, anh bình tĩnh chút đi. Bảo anh bình tĩnh sao nổi đây? Em biết không, một mình xuống quê đã khổ lắm rồi. Mà em còn dẫn theo nam tính nữa, sau này sống kiểu gì đây? Em có nghĩ đến không? Tô Thanh Nhiên từ lúc ở lán cỏ đã cố nín nhịn. Giờ ra ngoài lại nghe anh cả nói thế. Bật khóc qua lên luôn. Dĩ nhiên em biết ở quê khổ thế nào mà. Nếu nhà họ Giang đối xử tốt với nam tinh, nếu nhà họ Tiêu tử tế với em, thì em có chạy đến đây không? Nhiên Nhiên, em mau nói thật với anh đi. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Sau đó, Tô Thanh Nhiên kể hết mọi chuyện về nhà họ Tiêu và nhà họ Giang, kể rõ ràng từng chi tiết một. Xin lỗi vì lúc này anh không phân rõ trắng đen mà mắng em. Anh cả sai rồi, anh thật không ngờ nhà họ Tiêu với nhà họ Giang lại tệ đến vậy. Em yên tâm, nam tinh giờ sống tốt lắm. Có dịp anh sẽ dẫn nó qua gặp mọi người. Còn chuyện nhà họ Giang, em xem thử nói với chị dâu thế nào nhé. Chuyện này cứ giao cho anh. Nam tinh bên đó thật sự làm khổ em rồi. Thôi, anh em mình đừng khách sáo qua lại nữa. Em sẽ chăm sóc nam tinh thật tốt. Anh chăm sóc bố mẹ cho kỹ nhé. Lúc này, Tô Thanh Nhiên nhớ lại kiếp trước. Chị dâu vì không chịu nổi áp lực mà kết thúc lời mình. Còn anh cả thì mất mạng trong một tai nạn. Nghĩ đến đây, Tô Thanh Nhiên bèn nói thêm, nam tinh không phải trách nhiệm của em. Em chỉ tạm thời giúp anh chị chăm sóc thôi. Đợi ngày anh chị ổn định, em sẽ giao nam tinh lại ngay lập tức. Em yên tâm, vì em và nam tinh, dù khó khăn đến đâu, anh và chị dâu cũng sẽ nghiến răng mà vượt qua. Sau đó, hai anh em tiếp tục bước đi. Khi cả hai rời khỏi, Cố Tiêu lo lắng cho an nguy của Tô Thanh Nhiên, mới lặng lẽ bước ra từ khu rừng xa xa. Không ngờ một người bình thường mạnh mẽ thế kia lại có thể khóc đau lòng đến vậy. Nhưng anh đừng quá xa, không nghe rõ hai người nói gì. Chỉ thoáng nghe được hai từ hủy hôn. Sáng hôm sau, Tô Nam Tinh sáng sớm đã đến phòng Tô Thanh Nhiên. Cô ơi, tối qua mọi chuyện ổn chứ? Rất ổn, tối qua nhờ có đồng chí Cố giúp, mới nhanh chóng tìm được chỗ như vậy. Cháu yên tâm nhé, mọi người đều sống tốt lắm. Đợi thời cơ chín muồi, cô sẽ dẫn cháu qua gặp họ. Tuyệt quá! Đúng lúc này, ngoài cửa bỗng vang lên tiếng trách mắng của cô Cố. Quầng thâm mắt cậu là sao đây hả? Tối qua không ngủ cả đêm à? Có tâm sự nên ngủ không ngon. Cậu mà ngủ không ngon á, tôi thấy chắc cậu lại trốn ra ngoài, đi đánh bài với đám bạn chứ gì. Trời đất chứng giám, oan cho tôi quá. Lúc này, Tô Nam Tính bước tới. Bà nội ơi, tối qua cháu dậy đi vệ sinh, thấy chú nằm trên giường, mắt mở to lắm ạ. Cậu nhóc này ngày nào cũng ngáp hoài, mà cũng có lúc ngủ không được sao? Nam Tinh, nhờ cháu bảo bà nội luộc cho chú của trứng nhé. Đợi hai người rời đi, Tô Thanh Nhiên mới bước tới. Đồng chí Cố, chuyện tối qua anh yên tâm, tôi sẽ không nói ra đâu. Cảm ơn nhé, mà này, tôi thấy mùa thu hoạch cũng sắp qua rồi. Lần trước đại đội trưởng nói muốn tìm anh bàn chuyện xây nhà. Anh xem khi nào rảnh nhé. Cô gấp thế sao? Hoàn cảnh nhà tôi chắc anh cũng đoán được rồi. Tôi với Nam Tinh sớm dọn ra ngoài chút. Lỡ sau này bị người khác phát hiện, ảnh hưởng đến nhà anh cũng sẽ ít hơn. Giờ dân làng đều hiểu lầm chúng ta có họ hàng. Chuyện này một mình tôi giải thích, chưa chắc người ta đã tin. Có gì chúng ta cùng làm rõ nhé. Nhà tôi từng bị tố cáo và bị đưa xuống đây. Tôi thành người mà ai cũng tránh xa. Nhưng người đàn ông trước mặt chẳng những không ngại, còn muốn cùng tôi vượt qua khó khăn. Mọi người hiểu lầm thì cứ để họ hiểu lầm đi. Cô đừng tự tạo áp lực cho mình. Nhưng như vậy sẽ ảnh hưởng đến nhà anh sau này. Cô nghĩ nhiều quá rồi. Dù sau này mọi người có biết, cũng chỉ tò mò nhất thời thôi, hết tò mò rồi.
Ai mà để tâm chuyện này nữa đâu. Hơn nữa cô đâu làm gì sai. Người khác gặp tình cảnh nhà chúng tôi, hầu hết đều muốn tránh xa. Sao anh lại chẳng quan tâm chút nào vậy? Dân núi chúng tôi chẳng hiểu mấy chuyện đầu đá ở thành phố. Chúng tôi quan tâm xem có no bụng được không. Khi nào dành được tiền để ăn thêm vài bữa thịt. Chuyện nhà người khác, nghe cho vui rồi quên luôn. Cảm ơn anh đã an ủi. Nhưng nhà thì sớm muộn cũng phải xây. Khi nào anh rảnh thì gọi tôi nhé. Đợi vài ngày nữa nộp xong lương thực công, chúng ta đi xem thử. Mấy ngày tiếp theo, mọi người cùng nhau bóc mua ở sân phơi. Do đội sản xuất không có dụng cụ, nên chỉ có thể dùng tay xoay, khiến mấy thanh niên trí thức mới đến tay đầy mụn nước. Còn Tô Thanh Nhiên thì sao? Cô ấy luôn đeo đôi găng tay tự mua. Đúng lúc này, tiếng hô của anh bưu tá vang lên. Bưu kiện nhà gửi cho tôi cuối cùng cũng đến rồi. Dù tôi làm việc không giỏi bằng cô ấy, nhưng ít ra tôi có một gia đình hạnh phúc. Còn Tô Thanh Nhiên một mình dẫn cháu trai xuống quê. Chắc nhà cô ấy chẳng còn ai rồi. Sau đó, Từ Kiều chạy nhanh đến chỗ anh bưu tá. Đồng chí, có bưu kiện của tôi không? Tôi tên Từ Kiều. Có một lá thư cho cô. Gì cơ? Chỉ có một lá thư thôi sao? Không thể nào chứ. Thật sự không có. Tổng cộng chỉ có 2 bưu kiện thôi. Trần Vệ Quốc và Tô Thanh Nhiên. Hai người đến lấy bưu kiện và thư nhé. Ai gửi bưu kiện cho tôi vậy nhỉ? Lấy ra xem thử. Hóa ra là bưu kiện của chú Mã và thư của Cố Hiểu Huệ. Từ Kiều vốn định mắng Tô Thanh Nhiên vài câu, nhưng thấy cô ấy vừa có bưu kiện vừa có thư, tức đến mức dậm chân bình bịch, rồi tin nhiều bỏ đi. Về đến phòng, Tô Thanh Nhiên mở bưu kiện ra. Bên trong là ít sữa mạch nha chú Mã gửi, cùng với thịt hộp. Sau đó cô mở phong thư ra. Thư toàn là lời than phiền về Tiêu Đống Quốc. Cậu và Nam Tinh, này xuống quê đó. Thẩm Vân Phương còn đòi xin việc làm. Kết quả bị giám đốc Mã mắng cho một trận tơi bời. Tiêu Đống Quốc đến giờ vẫn không tin cậu đã đi. Nên nào cũng đừng dưới ký túc xá nhà máy cơ khí. Mấy hôm trước còn suýt bị đuổi việc. Vì làm việc không tập trung. Tô Thanh Nhiên đọc thư, nhìn những người và việc quen thuộc ngày xưa. Cảm giác như đã qua lắm rồi. Cô sống ở núi bận rộn mà cũng trọn vẹn. Như thể hoàn toàn cách biệt với thế giới bên ngoài. Ở bên kia, Cố Tiêu nghe Nam Tinh kể. Tô Thanh Nhiên mang thư và bưu kiện về nhà. Sợ cô ấy bị ảnh hưởng tâm lý, liền vội vàng chạy đến ngay. Tô Tri Thức, cô ở nhà chứ? Có đây, đồng chí Cố. Anh tìm tôi có việc gì sao? Không có gì to tát. Gọi cô ra ăn cả núi thôi. À đúng lúc lắm, đồng chí Cố. Cái này là cho anh đây. Cho tôi á? Ừ, lần trước ở núi nhờ anh dẫn đường cho tôi. Với cả thời gian này, nhờ phúc của anh, tôi với Nam Tinh được ăn thịt không ít. Cái này là sách tranh nhỏ mua cho Nam Tinh. Đi thôi, chúng ta qua tìm nó nhé. Trước đây cô sợ lộ chuyện, không dám lấy nhiều đồ từ không gian ra. Giờ bưu kiện đến, cô lại tự mình mở một mình. Bên trong có gì thì cứ cô nói là được. Chẳng mấy chốc đã đến phiên chợ. Này đội sản xuất nộp lương thực công. Cô ơi, sao mọi người dậy sớm thế? Không phải chỉ cần lao động khỏe mạnh thôi sao? Vì đi theo là được lên trấn chơi mà. Tiểu Tô, cô cũng đi cùng nhé. Cô ơi, hôm nay mấy bạn nhỏ của cháu đều đi hết đó. Nghe nói mấy anh chị thanh niên trí thức cũng đi nữa. Đúng vậy, người trẻ hầu như đều đi cả. Cô cũng tiện dẫn Nam Tinh đi dạo một vòng luôn. Nhân cơ hội này, lên trấn mua ít đồ cũng tiện. Như vậy lại có lấy thêm ít đồ từ không gian ra nữa. Còn tiện thể gửi luôn thư hồi âm cho chú Mã và Cố Hiểu Huệ. Nam Tinh, đi nào. Chúng ta mau ra đầu làng thôi. Khi hai người đến đầu làng, từng chiếc xe chở đầy lương thực đã bắt đầu lăn bánh. Tô Nam Tinh đảo mắt nhìn trong đám người. Chẳng mấy chốc phát hiện ra Cố Tiêu ở cuối đội. Lập tức kéo Tô Thanh Nhiên chạy đến ngay. Anh Cố bình thường chặt gai góc chẳng đeo găng tay.
Hôm nay sao thế nhỉ? Kéo xe thôi mà cũng đeo găng tay trắng luôn. Đúng vậy, tự nhiên anh làm màu thế này. Bọn tôi không quen mắt nổi luôn. Nói linh tinh gì thế? Tôi sợ tay bị chảy xước thôi mà. Lỡ làm rơi lương thực thì sao? Mấy người quay lại nhìn một cái, thấy Tô Thanh Nhiên đang bước tới đây. Cười hi hi đẩy xe tiếp tục đi tới. Khi mọi người đến sân sau kho lương thực, đã là 9 giờ sáng rồi. Được rồi, mọi người để xe tấm lại một chỗ nhé. Ngoài tôi và mấy cán bộ đội, những người còn lại có thể lên trấn dạ chơi rồi. Chúng ta cũng đi được rồi. Đúng vậy, không thấy ở đây đông người lắm sao? Cứ đứng hết đây thì chứa không nổi đâu. Với lại việc còn lại chỉ là xếp hàng thôi. Đợi họ đến nhận lương thực là xong. Tôi cũng định dẫn Nam Tinh đi dạo một chút. Chúng ta nên quay lại trước mấy giờ đây? Cô lần đầu lên trấn này. Đường xá không quen, lại còn dẫn theo Nam Tinh. Cô đợi tôi chút, tôi đi cùng cô nhé. Không đợi Tô Thanh Nhiên từ chối, Cố Tiêu đã chạy đến chỗ đại đội trưởng. Hừ, biết ngày anh không chịu ngồi yên mà. Chăm sóc Tô Trí Thức và Nam Tinh cho tốt nhé. Đi sớm về sớm nha. Khi ba người vừa bước ra khỏi kho lương thực, có người từ phía sau đuổi theo. Anh Cố, đợi bọn tôi với. Sao mấy cậu cũng chuồn ra đây được? Đại đội trưởng bảo bọn tôi vướng víu, đuổi hết bọn tôi ra luôn. Sao, anh cũng ghét bọn tôi à? Không, không có đâu. Càng đông càng vui mà. À đúng rồi, đồng chí Tô. Cô chưa quen mấy người này đúng không? Để tôi giới thiệu cho cô nhé. Đây là anh Quách Tứ Hải, từng bán trứng gà cho cô. Còn hai người này từng bán thịt heo cho cô. Đây là anh Trương Mân. Còn đây là anh Triệu Quân. Thị trấn này không lớn. Ngoài một bưu điện, một cửa hàng bách hóa và một nhà hàng quốc doanh thì chẳng còn gì đáng để nữa. Vậy nhờ mọi người dẫn tôi qua bưu điện trước được không? Tôi có 2 lá thư cần gửi. Gửi thư xong xuôi, mọi người liền đến cửa hàng bách hóa. Bên trong đã đông nghẹt người từ lâu. Hay là chúng ta đi thôi? Người từ các đội khác cũng đông quá chừng. Mọi người đợi tôi ở đây nhé. Nói rồi, anh một mình bước vào trong. Chẳng mấy chốc dẫn theo một anh bạn ra ngoài. Nào, mọi người muốn mua gì cứ nói đi. Đây là bạn quen của tôi ở cửa hàng bách hóa. Đồng chí Cố, bọn tôi xếp hàng lâu lắm rồi, mà vẫn chưa tới lượt. Anh có thể giúp bọn tôi mua luôn không? Đúng vậy, đồng chí Cố. Tôi chỉ cần một đôi găng tay thôi. Muốn mua găng tay thì tìm nhân viên bán hàng đi. Tôi đâu phải nhân viên bán hàng. Nếu ai cũng chen ngang như tôi thế này, thì cửa hàng bách hóa còn làm ăn được nữa không? Nghe vậy, mặt mấy thanh niên trí thức hơi đổi sắc. Rồi lặng lẽ quay lại xếp hàng tiếp. Mua đồ ở chợ xong, mọi người chuẩn bị rời đi. Nhưng bị mấy thanh niên trí thức khác của đội gọi lại. Tô Trí Thức, bọn tôi định qua nhà hàng quốc doanh. Hiếm khi hôm nay mọi người đông đủ thế này. Bọn tôi muốn tổ chức một bữa tụ tập, nhân tiện bàn chuyện mở rộng điểm thanh niên trí thức. Cô đi cùng nhé. Hay là cùng đi đi. Dù sao chưa cũng phải ăn mà. Cùng lắm thì ngồi riêng ra. Thôi, bọn tôi với họ không hợp lắm. Hơn nữa họ đã bảo là tụ tập của thanh niên trí thức. Bọn tôi không đi theo đâu. Đúng vậy, đại đội trưởng dặn bọn tôi về sớm. Lỡ lát nữa tới lượt mà không có ai thì không ổn. Bọn tôi về trước đây. Cô ăn xong thì về sớm nhé. Được, tôi biết rồi. Sau khi Cố Tiêu và mọi người rời đi, mấy thanh niên trí thức cô bắt đầu tự giới thiệu. Tô Trí Thức, tôi là Tạ Chỉ Viễn, là người đến sớm nhất trong đám thanh niên trí thức nhà mình. Sau này có gì cần giúp đỡ, cô cứ tìm tôi nhé. Cứ thoải mái tìm tôi. Tôi là Hà Thanh Phong. Điểm thanh niên trí thức nhà mình lâu rồi chưa đông vui thế này. Bọn tôi ngày nào cũng mong các cô sớm dọn về. Tôi là Lưu Cầm. Chào mừng các cô sớm dọn về nhé. Nhưng mà, ở điểm thanh niên trí thức thì phải theo quy tắc của chỗ mình. Chuyện đánh ngươi, chửi bới, sau này không được xảy ra nữa đâu. Còn nữa, Tô Trí Thức, cô thân với Cố Tiêu lắm à? Tôi là Hố Huệ Anh. Lưu Cầm nói chuyện thẳng tính, cô đừng để bụng nhé. Nhưng mà mấy người kia nổi tiếng trong làng, chẳng ra làm sao cả. Sau này cô nên giữ khoảng cách với họ thì hơn.
Nghe mọi người nói vậy, tôi thấy các anh chị nói đều có lý lắm. Đánh người đúng là không nên thật. Sau này thanh niên trí thức chúng ta phải đoàn kết một lòng. Tôi trí thức, hôm nay trước mặt mọi người. Cô xin lỗi từ trí thức đi nhé. Chuyện lần trước coi như bỏ qua luôn. Hài hước sao nổi, hóa ra mượn cớ tụ tập để dạy đời tôi. Muốn dằn mặt tôi một chút. Không có cửa đâu nhé. Dù sao sau này hợp thì chơi, không hợp thì giải tán. Ôi hỏng rồi. Lương khô của đại đội trưởng chỗ tôi này. Giờ đã đến giờ cơm rồi. Tôi phải mau mang qua cho ông ấy mới được. Thôi, tôi còn việc phải làm. Hôm nay không tụ tập với mọi người được rồi. Nói xong, Tô Thanh Nhiên kéo Nam Tinh rời đi trước ánh mắt ngỡ ngàng của mấy thanh niên trí thức. Cô ấy làm vậy là sao đây? Mọi người xem đi. Với thái độ này của cô ta, sau này sao mà ở chung nổi? Tôi nói trước đây, sau này dọn vào nhà mới, tôi tuyệt đối không ngủ chung với cô ta đâu. Rời đi rồi, Tô Thanh Nhiên đến cửa chính nhà hàng Quốc Doanh, mua vài cái bánh bao nhân thịt to, rồi quay lại sân sau kho lương thực. Mọi người thấy cô đều giật mình. Sao quay lại rồi? Tự nhiên nhớ ra, lương khô của đồng chí Cố còn ở chỗ tôi này. Sao lương khô lại thành bánh bao thịt thế này? Bao nhiêu tiền, để tôi trả cho. Không cần đâu, bánh bao thịt này tôi mời mọi người mà. Mấy ngày nữa chẳng phải sao? Đến lúc đó chắc chắn sẽ phải làm phiền mọi người nhiều. Nói vừa dứt lời, nhân viên kho lương thực bước tới. Anh ta mở túi kiểm tra qua loa một lượt, rồi cân hết toàn bộ lương thực. Nhìn số cân vừa đủ tiêu chuẩn, đại đội trưởng mới thở phào nhẹ nhõm. Nhưng nhân viên kho lương thực lại tỏ vẻ không vui. Khi đội nộp lương thực, phát hiện một chuyện lạ, rõ ràng cân đúng số lượng quy định. Nhưng nhân viên chẳng những không cảm ơn, còn mỉa mai họ nữa. Đội hướng Dương Sơn các anh mỗi lần nộp lương thực công đều vừa khít số cân, không thừa một cân, không thiếu một cân. Nhìn các đội khác xem, mang đến bao nhiêu thùng lương thực kìa. Đừng nói thùng lương thực, đội chúng tôi nộp lương thực công xong, lương thực còn lại chẳng đủ cho xã viên ăn đâu. Đồng chí ơi, lương thực thống nhất vừa giúp nước vừa đổi được tiền. Nếu có dư, chúng tôi đương nhiên sẵn lòng nộp. Nhưng thật sự không có lương thực thừa. Đúng vậy, hoàn cảnh đội hướng Dương Sơn chúng tôi, các anh cũng biết mà. 2 năm nay các đội khác lần lượt được chia phân bón. Còn chúng tôi chẳng được một hạt phân nào. Chuyện này các anh đừng phản ánh với tôi. Đây là quyết định của lãnh đạo công xã. Nói rồi, anh ta ngẩng đầu nhìn vào trong cửa. Cố Tiêu theo ánh mắt anh ta liếc nhìn một cái, vội vàng kéo đại đội trưởng một cái. Bố ơi, lãnh đạo đến rồi kìa. Đại đội trưởng ngước mắt lên nhìn, vội bước nhanh tới với vẻ phấn khởi. Lãnh đạo công xã vừa thấy đại đội trưởng Cố là đau đầu ngay, quay người định chạy luôn. Tiếc là trong sân đông người quá, chẳng chạy thoát nổi. Giám đốc Quách, chuyện phân bón lần trước anh nói với tôi, anh xem khi nào thực hiện được vậy? Là lão Quách à, phân bón đó vẫn chưa có tin tức gì đâu. Khi nào có, tôi sẽ báo anh ngay. Giám đốc Quách, năm nay chắc đến lượt chúng tôi chứ hả? Trước giờ chúng tôi chưa được lần nào đâu đó. Đồng chí lão Cố, anh cũng biết mà, công xã Thắng Lợi chúng ta có rất nhiều đội sản xuất. Phân bón nhập khẩu thì đắt mà lại hiếm. Giờ chỉ ưu tiên dùng cho mấy đội điều kiện tốt trước thôi. Tôi sẽ cố gắng giúp anh xin nhé. Tô Thanh Nhiên lần đầu tiên thấy đại đội trưởng hạ mình nhờ vả người khác như vậy, không nhịn được mà hỏi Cố Tiêu bên cạnh. Hay ghê ha, đại đội trưởng đang xin phân bón từ lãnh đạo à? Đúng vậy đó, mỗi năm công xã chỉ được chia một ít phân bón thôi. Mà đội mình thì ít người, ít đất, nên lần nào cũng chẳng tới lượt. Thời buổi này, phân bón đúng là khó kiếm thật. Mà lãnh đạo công xã cũng cần thành tích, chắc chắn sẽ dùng đồ tốt cho các đội xuất sắc. Còn đội mình ít người, ít đất thế này, chắc chắn thiệt thòi hơn. Không biết Lam Tuyền có giúp được gì không nữa. Nhìn đại đội trưởng ủ rũ bước về phía mọi người, Tô Thanh Nhiên vội an ủi, đại đội trưởng, còn một thời gian nữa mới đến mùa xuân mà, cứ từ từ nhé.
Đúng vậy, cùng lắm tôi lên đó vài chuyến nữa. Ngửi thấy mùi phân bón, tôi sẽ lao ngay vào công xã xin luôn. Cậu nhóc này, mũi chó à? Sao mà ngửi được mùi thơm ngon thế hả? Nhiệm vụ nộp lương thực công đã xong rồi. Ngày mai còn phải chia lương thực nữa. Mọi người mau về thôi nào. Sáng hôm sau, gia trẻ lớn bé trong làng đều tụ tập ở sân phơi. Ai nấy đều thầm đoán lần này được chia bao nhiêu lương thực. Nhưng Tô Thanh Nhiên thì chẳng vội. Cô mới đến chưa lâu, cũng không trông mong được chia nhiều. Nhưng điều cô không ngờ là 4 thanh niên trí thức mới mỗi người được một bao ngô, một bao lúa nữa. Điều này làm ba người Từ Kiều vui mừng khôn xiết. Có người ỷ mình được nhiều công điểm, hớn hở ra mặt, tự mãn lắm luôn. Cuối cùng chẳng phải cũng chia lương thực bằng nhau sao? Lời vừa dứt, cả làng già trẻ đều bật cười. Cô nghĩ gì vậy hả? Bao nhiêu công điểm thì chia bấy nhiêu lương thực. Phần nhiều hơn coi như cho các cô mượn. Sau này sẽ trừ dần vào công điểm. Giờ không chia thêm lương thực, chẳng lẽ để các cô đói meo hay sao nổi? Nghe vậy, ba người vội cúi đầu xấu hổ. Thôi, giải tán hết đi nào. Chiều nay thanh niên trí thức họp ở điểm trí thức nhé. Bàn chuyện mở rộng một chút. Khi đội trưởng bàn chuyện mở rộng điểm trí thức, phát hiện một cảnh kỳ lạ. Rõ ràng ở nhà mới là chuyện vui, nhưng cô thanh niên trí thức trước mặt lại tức tối ra mặt. Sao 4 anh trí thức nam được chia 2 phòng, còn bọn tôi là trí thức nữ lại phải chen một phòng? Chuyện này đội đã suy nghĩ kỹ lắm rồi. Các cô trí thức nữ ở nhà mới vừa tiện lợi lại an toàn, còn cách xa mấy anh trí thức nam một chút. Còn căn nhà các cô ở trước đây, dĩ nhiên dành cho 2 anh trí thức mới đến. Cách này là tiết kiệm và hợp lý nhất. Đại đội trưởng, tôi nói thẳng luôn nhé. Tô trí thức là người khó gần. Bọn tôi không dám ở chung phòng với cô ấy đâu. Cậu bớt nói vài câu đi. Trước đây Từ trí thức cũng vì nói nhiều, mới bị cô ấy dạy cho một trận ra trò đó. Đại đội trưởng, thật ra bọn tôi không phải không đoàn kết. Chỉ là Tô trí thức còn dẫn theo một đứa nhỏ. Nếu cô ấy dọn vào, thì đứa nhỏ này phải làm sao đây? Cũng chen chung với bọn tôi à? Dù là trẻ con, nhưng cũng là con trai mà. Ở chung không tiện đâu. Tôi cũng không đồng ý. Hai chúng tôi cũng không đồng ý. Bọn tôi chưa chăm trẻ bao giờ. Nếu ở chung một phòng, nửa đêm có chuyện gì, bọn tôi cũng không chăm nổi đâu. Thật sự không được, thì để đứa nhỏ trên tạm phòng bọn tôi vậy. Sau khi mọi người phát biểu xong, đại đội trưởng mới chậm rãi lên tiếng. Không cần Tô trí thức tự xây nhà ở riêng đâu. Lời vừa dứt, cả đám thanh niên trí thức ngẩn người. Đại đội trưởng, ông định xây riêng một phòng cho Tô trí thức à? Hừ, các cậu không hợp nhau, tôi biết làm sao nổi. Vừa nãy các cậu đã bàn xong xuôi chỗ ở rồi mà. Mê mơ, bên phía tây điểm trí thức còn một mảnh đất trống. Nhỏ thì có nhỏ, nhưng đủ xây 2 căn nhà nhỏ hướng nam thoải mái. Như vậy thì tốt, vừa gần điểm trí thức, nhưng lại không cùng một sân. Kiểu sau này lại ở Mỹ. Nghe vậy, mấy thanh niên trí thức lập tức không chịu. Đại đội trưởng, sao lại xây riêng nhà cho cô ấy? Xây một lần còn hẳn 2 phòng, không công bằng. Các cậu nghĩ gì vậy hả? Nhà của các cậu là đội bỏ tiền xây. Nhà của Tô trí thức là cô ấy tự bỏ tiền ra. Là một chuyện sao nổi. Nếu Tô trí thức không tự xây nhà riêng, đội ít nhất cũng phải xây thêm 2 phòng. Như vậy sẽ tốn thêm kha khá tiền. Cố Tiêu, cậu tính thử xem, nguyên liệu và nhân công xây nhà tốn bao nhiêu tiền nào? Tôi ước chừng 2 căn nhà này cũng phải 100 đồng đấy. Lời vừa dứt, đại đội trưởng lập tức tròn mắt ngạc nhiên. Con Cố Tiêu bên cạnh thì nháy mắt với bố mình. 100 đồng không nhiều đâu. Tô trí thức vừa mới đến đôi, tay chẳng có nguyên liệu gì. Gạch đất, gỗ, cỏ khô, nhân công. Thứ nào mà không cần tiền chứ? Cậu nói cũng có lý. Mấy người xem thử, có muốn bỏ tiền tự xây riêng không nào?
Mấy thanh niên trí thức bị giả cố tiêu hét lên làm hoảng. Lập tức đổi chủ đề, bỏ 100 đồng tự xây nhà. Tiền nhiều đốt không hết, tách cô ấy ra cũng tốt. Đại đội trưởng, tôi không ý kiến. Tôi cũng không ý kiến. Chỉ là cái nhà này, chắc phải ưu tiên xây cho điểm trí thức trước chứ. Không xung đột đâu. Căn nhà của các cậu, tôi sẽ sắp xếp người dùng công quỹ xây. Nhà của Tô trí thức, cô ấy sẽ tự bỏ tiền tìm người xây riêng. Từ điểm trí thức trở về, mọi người tụ tập ở sân nhà họ Cố. Tô trí thức đây, hôm nay đã chuẩn bị một bàn rượu ngon, món ngon hoành tráng rồi nhé. Ngày mai mọi người nhớ xây nhà cho cô ấy thật tốt nha. Yên tâm đi đại đội trưởng. Bọn tôi theo anh Cố làm. Chắc chắn không có sai sót gì đâu. Cậu cũng đừng tùy tiện lấy tiền của Tô trí thức. Cô tôi sẽ tìm cách xoay sở. Còn lại các cậu cứ bàn bạc kỹ thêm nhé.